everybody. My name is Linh, and I'm very excited to be here to enjoy this project. Thank Joachim. And now I interview about traditional Vietnam Ả Đào singing. And after I use my language Vietnamese, and thank Jin translate for me. Yes. First of all, I'd like to invite you to listen to some excerpt from Ả Đào singing.
thì tôi muốn giới thiệu tới quý vị một chút về nghệ thuật hát Ả Đào, trong đó giới thiệu tổng quan về lịch sử, về ý nghĩa tên gọi, về nhạc khí, nhạc cụ và kỹ thuật hát ở trong Ả Đào. Today I'd like to introduce you about the overview, like the histories of Ả Đào singing, about the name and the meaning of this art form, the music, and about masters, singers and players, and current study. Nghệ thuật hát Ả Đào của chúng tôi thì là một cái bộ môn nghệ thuật mà được coi là lâu đời nhất, được truyền tới ngày nay. Ả Đào singing is the art form that considered as the oldest form, the singing form of the Vietnamese, that's still passed down until today. Nó xuất hiện từ thế kỷ thứ 11 và phát triển vào những năm thế kỷ thứ 15. It started in the 11th century and it developed in about 15th century. Nghệ thuật này thì trước kia là dành cho giới quý tộc và tri thức. Sau đó thì xuất hiện hát cho cung vua, rồi ra đến dân gian và phát triển ở khu đô thị. At the beginning, it started in the royal palace and for high class and intellectuals, and then it spreads to the people, to life. Yeah, and then it developed in urban. Tuy nhiên vào khoảng cuối thế kỷ đầu thế kỷ 20 thì nó đã có những khoảng thời gian mà tưởng chừng như là bị cấm cũng như là không được hoạt động công khai tại Việt Nam. In the beginning of the 20th century, it was almost like banned by communists, by government. Bởi vì lý do lịch sử chính trị và chiến tranh. Due to the reason of politics and war. Hiện nay tại Việt Nam thì vẫn còn lưu truyền những cái đền thờ là của những người mà của hai người đầu tiên đã khai sinh, đã lưu truyền truyền dạy bộ môn này. Today in Vietnam we still have two temples that appreciate the two ancestors of this art form. Một cái thì ở Hà Nội và một cái thì ở khu vực Hà Tĩnh là miền Trung của Việt Nam. One is in Hanoi and another one is a small village, in a small village in center Vietnam. Bộ môn này phát triển đến nỗi mà hiện nay vẫn còn giữ những cái hình ảnh chạm trổ, chạm khắc về cái loại hình nghệ thuật này ở trên các cái đình, hầu hết đình làng tại Việt Nam, miền Bắc này. Today this art form we have found a lot of wood carved in a lot of temple in Vietnam. Miền Bắc. In the North Vietnam. Đây, chậm thôi. Đây là cái tượng thờ của hai cái vị tổ nghề đó và có lưu truyền cả một cái bài hát ở trong cái loại hình nghệ thuật này để chỉ hát thờ hai vị này thôi. So here are the two ancestors of this art form. The first. And two of the first one. There's a song that to appreciate these two ancestors, and they only use that song in the ceremony. Thứ hai là phần tên gọi và ý nghĩa của loại hình này, bởi vì có người thì sẽ chỉ biết đến đây là loại hình tên là ca trù trên thế giới, nhưng mà thực ra thì loại hình này có rất là nhiều tên gọi. Today most people abroad they know one name, it's called ca trù. However, in Vietnam we have a lot of different names for this singing. Và trong tất cả các loại hình nghệ thuật truyền thống của Việt Nam thì chỉ duy nhất có loại hình này mà có nhiều tên gọi như thế.
This is the only art form in Vietnam which has a lot of different names. Mỗi một tên gọi thì nó có những cái ý nghĩa riêng, có thể là chỉ cái không gian diễn xướng, có thể là chỉ cái hình thức hoạt động, nhưng tất cả thì đều chỉ duy nhất cái loại hình này. Each name has a different meaning. It might address to the space where the artist perform at, or it can be the format of the performance. However, all of them is only about this art form, this singing. Cái thời điểm tên gọi, mỗi tên gọi nó khác nhau, tuy nhiên đến hiện nay thì hầu hết tất cả các tên gọi đều có thể sử dụng cùng lúc được như nhau. In each era in history, we use another name for this art form. However, it's still to try to express or describe this form. Thứ nhất là tên gọi hát Ả Đào ạ. This is the first name. Ả Đào. Ả Đào có nghĩa là chỉ cái tên của cái người phụ nữ diễn xướng trong cái loại hình nghệ thuật này. In fact, it's a name of the woman who performed this form first. Để tôn vinh cái người phụ nữ ngày xưa đã hát rất là giỏi và nổi tiếng. To appreciate or to show the respect to the most well-known singer in this art form. Trên sử liệu được ghi lại thì cái thời điểm đó một người phụ nữ cùng với một loại hình nghệ thuật được lưu danh, được ghi tên và trở thành tên gọi của loại hình, thì chứng tỏ cái loại hình này đã rất là phổ biến và rất nổi tiếng cái thời bấy giờ. According to the history document, in the 11th century, if there's a woman in the art form who's representative for an art form that can be written in a document, historic document, it means they really respect her and this kind of art form. Thứ hai là tên gọi hát cửa quyền, thì đây là loại hình nghệ thuật mà hát ở trong cung vua. The second name is cửa quyền. Hát cửa quyền. Cửa quyền. The meaning is about the space where they perform is at the royal palace. Vào khoảng thế kỷ thứ 17, khi đó thì cung vua ở khu vực miền Trung là Huế, thì mỗi lần muốn nghe hát Ả Đào thì họ sẽ tuyển những cái đào nương kép đàn ngoài Bắc vào trong cung vua là ở miền Trung, và những người đấy thì phải trải qua kỳ thi rất nghiêm ngặt để được phép vào hát trong cung vua. Thế kỷ 17, thời Nguyễn. In the Nguyễn Dynasty in the 17th century, in the royal palace in the center of Vietnam, whenever they want to listen to this singing this art form, they will have very strict selection artists from Hanoi, from the north, and then they brought those artists to the royal palace in the center of Vietnam, and those artists have to pass a very strict let's say like an audition, exam, audition and then the best one will be we're allowed to perform at the palace. Thứ ba là tên gọi hát cửa đình, thì đây là cửa đình là cái nơi mà hầu hết ở mỗi làng quê ở tại Việt Nam thì sẽ đều mỗi một làng sẽ có một cái đình để thờ các vị thần hoàng làng hoặc những người có công với lại người dân giúp nước, hay là có những công dạy nghề, truyền nghề. Nói về đình trước. So the third name is cửa đình. It's also about the venue, communal place that they perform this singing, and the communal place is the place where they the place that they organize the ceremony to remember the people who protect the village, the community, or have to teach the job to people for living. Khi hát trong cửa đình thì sẽ cần cái sự tôn nghiêm,
Chính vì thế mà hầu hết các làn điệu ở đây thì người ca nương kép đàn sẽ phải đứng để hát trước các vị thánh tôn nghiêm là gì? Không biết là gọi là nghiêm khắc. Kiểu như So in this ceremony is more about spiritual. So all the songs with the melody and with the lyrics, they have to choose very seriously and very strict. And have to stand when singing. And yes, and they have to stand when they sing. They don't sit. Normally they sit. But đây thì mời mọi người sẽ nghe một chút phần hát cửa đình. Đây là một bản thu từ năm 86 của Viện Âm nhạc Việt Nam. so now we listen to the singing, a recording in 1986 by the Institute of Music Institute. Research. Music Institute. Người hát là một nghệ nhân nổi tiếng nhất của thế kỷ 20 trong nghệ thuật hát Ả Đào. The singer is the most well-known artist, the most well-known singer at the beginning of the 20th century. Tên gọi tiếp theo tên gọi ca trù là cái tên gọi phổ biến nhất. Mọi người đều biết đến tên gọi này là tên gọi thứ tư mà tôi vừa giới thiệu. So Kachu is the most popular name that people ever heard. Ca ở đây có nghĩa là hát và trù thì là những cái chiếc thẻ tre này ạ. Ka means singing and chu means this bamboo block. Trước kia thì trước mỗi một cái chầu hát thì sẽ chuẩn bị một chậu thau đồng, và khi ca nương kép đàn hát hay thì khán giả sẽ ném những chiếc thẻ trù đó vào, và trên mỗi chiếc thẻ thì sẽ ghi những cái mệnh giá tiền. Sorry. So before each performance, they will prepare this bronze VŁ. And with all this bamboo stick, and then they write the value of money, the number of money on this bamboo stick. And when the singer when the singer and the player they play very well, then they will throw one of each bamboo stick to this bronze ball, and it's like a compliment. And probably later they can get money from it. Và cuối mỗi cái chầu hát thì bao nhiêu chiếc thẻ trù thì sẽ tương ứng với cái số tiền thù lao của các ca nương kép đàn sẽ nhận được. So at the end of the performance, they will get the money by counting the number of this bamboo stick. Ở cái hình thức thưởng trực tiếp như thế thì sẽ làm cho người ca nương kép đàn luôn phải cố gắng hát thật hay để mình có thể được thưởng nhiều tiền. So this make the artists have to do their best to get more bamboo stick as possible. May I ask you the meaning of the word true again? True, it means the bamboo stick. The True. bamboo stick. Okay, Yes. thank you. It's an like antique word. Yes, thank you very much. Tên gọi thứ 5 đó là hát cô đầu. The first name is hát cô đầu. Ở trong một giáo phường trước kia, Ả Đào sẽ có một cái hình thức music school. Ở trong hoặc khu vực hoạt động thì sẽ là một cái giáo phường, ở trong đó thì thường sẽ là những người thân ruột thịt hoặc là họ hàng, cùng họ hàng với nhau, họ truyền dạy từ đời nọ sang đời kia. Giáo phường The school of music, kind of school of music. Yeah. Là có khoảng thời gian bao nhiêu? At the beginning. Yeah.
at the Từ beginning. lúc bắt đầu luôn. At the beginning of this art form, there was kind of private school that they taught this singing and music to the younger generations or the relative, but not to people out of the family. Người ngoài nếu muốn vào học thì sẽ phải giống như là nhận con nuôi ấy. Cái hình thức đó thì mới sẽ là vào trong cái giáo phường đó. So if they want to really teach someone that's not in the family, then they have to do something like they adopt that person. Và khi mà đã dạy con em, tức là dạy những cái bạn ca nương thành tài, thì khi mỗi lần đi hát diễn, họ sẽ phải trích một cái món tiền đầu tiên trong mỗi một buổi diễn đó để gửi lại cho người thầy của mình. So when the young artists are ready to perform in public, then from each performance they have to save a small amount of the artist fee and give it back to the teacher to show the respect and the gratefulness. Gratitude. Yes, thank you. Gratitude. Do vậy mà cái việc mà có cái tên gọi cô thì có nghĩa là giống như là cái người ca nương, và đầu thì chính là cái món tiền đầu. So the meaning of the name cô đầu, cô, the first word means the singer, right? And đầu, it means the first artist fee. Ba tên gọi còn lại là nhà tơ, nhà trò và ca công thì nó phổ biến ở trong khu vực miền Trung của Việt Nam. So the last three names, nhà tơ, nhà trò, ca công, these names are more popular in the center of Vietnam. Và nhà tơ thì giống như là sẽ mời những nhóm Ả Đào về nhà riêng của các cái nhà quan lại hoặc những nhà quý tộc, thì đấy nhà tơ chính là dinh thự của họ, thì gọi là hát tại nhà riêng, gọi là hát nhà tơ. So nhà tơ, the first here, it means the performance normally take place at the private house or building of the mandarins or of the intellectual people, high class. Hát nhà trò thì trong các cái làn điệu hát Ả Đào thì sẽ có cả những cái trò diễn thể hiện đời sống lao động hàng ngày. Để múa thì nó kèm với, và nó sẽ có cả kèm múa. So the second name here, nhà trò, it means there will be some part of the performance with the dance or kind of entertainment besides very serious part. Và tên ca công là một trong những tên gọi ở khu vực miền Trung để nói cái bộ môn này. And ca công is also similar at the center of the vision. Đây là hình ảnh của những cái điệu hát có kèm múa ở trong nghệ thuật hát Ả Đào. So these photos are about the art form include the dance and the entertainment. Và những điệu hát kèm múa thì thường sẽ hát ở trong khu vực hát cửa đình sẽ đông người. And normally the format with dance and with entertainment part will be at the communal place. Communal places, at the communal places, where they can gather a lot of people there. Tiếp theo là phần âm nhạc ở trong Ả Đào. Có hai phần, thứ nhất là về nhạc cụ và thứ hai là hệ thống bài bản. So the next part will be music in Ả Đào. First is music instruments, and the second will be the repertoire system. Trong biên chế của dàn nhạc ở trong nghệ thuật hát Ả Đào thì chỉ gồm có 3 người thôi ạ. So the setting of each performance will include three people, three artists, one who the singer, the instrumentalist, and a drummer or percussionist. Và sẽ gồm 4 nhạc cụ là bởi vì là người hát sẽ sử dụng giọng hát cùng với lại bộ phách. So they consider as 4 instruments because the singer will play the wooden block while she's singing.
Ở đây là cây đàn đáy ở trong nghệ thuật hát Ả Đào. Thì trong hệ thống các nhạc cụ truyền thống của Việt Nam thì chỉ có 2 nhạc cụ là sáng tạo độc đáo của người Việt, còn hầu hết thì sẽ là những nhạc cụ du nhập từ nước ngoài vào và cải biên. In the instrumental systems in Vietnam, there are only 2 instruments that are Do người Việt sáng tạo. Made by Vietnamese, and the rest were imported from outside, and they modified to develop it and to make it fit the Vietnamese music. 2 cây đàn đó, thứ nhất là cây đàn bầu mà cô Trà My đã giới thiệu ngày hôm nay, và thứ hai là cây đàn đáy ở trong nghệ thuật hát Ả Đào. So the first instrument is đàn bầu that Trà My already presented to you yesterday, and the second instrument is đàn đáy in ca trù or Ả Đào. Nếu như mà đàn bầu và hầu hết các nhạc cụ khác của Việt Nam thì sẽ sử dụng ở trong nhiều loại hình nghệ thuật cùng lúc, thì cây đàn đáy này chỉ sử dụng duy nhất trong cái loại hình nghệ thuật này thôi. If other instruments also đàn bầu, they can use it in different genre of music. Then đàn đáy can be used only in Ả Đào. Tiếp theo là chiếc trống trầu ạ. Trống thì có một cái điều đặc biệt là ở trong nghệ thuật hát Ả Đào là nó dành cho người khán giả, hoặc có thể họ là những người quý tộc, những người nhà giàu đến mời nghe, hoặc là nhà thơ, nhà nho sáng tác lời bài hát cũng có thể là người cầm trầu. Trước kia là không phải là người thành viên trong ban nhạc. So in the beginning time, the percussion were played by audience, and they could be just an audience, or they can be the host who invites artists to their house, or it can be a poet or an intellectual. Chiếc trống này thì ngoài những cái chức năng là điểm ở trong điểm xuyết ở trong gõ ở trong bài hát, hoặc là để mở đầu mời gọi, thì nó còn có chức năng đặc biệt, đó là khen chê các ca nương kép đàn, nêu cái nhận xét của người nghe. So besides the function of like emphasizing some point during the song, along the song, it can present as a compliment or a critic from the player, from the percussionist. Hát hay thì người nghe người ta sẽ gõ vào bên trong là hay hoặc là rất hay. If it's a compliment, they play it on the side, on the wooden side, and they can play 1 or 2, or it means good or very good. Ngoài cái việc là có những cái câu tiếng đó thì nó sẽ có những cái tiếng chát đấy, nó kèm với tiếng ở trên mặt trống thì sẽ là cái khổ trống, nhưng mà khi đánh một mình thì có thể đấy là tiếng khen. So among the sound from the wooden side, they can play it on the skin. Then it's just to fill in the form, maybe like 4 measure or 8 measures. But if they play it only on the skin, it will be the critic. So they have to know the rule and when and where they can play. Trước kia thì họ cũng sẽ phải học cái cách gõ trống trầu, và nhưng mà ngày nay tại Hà Nội, tại Việt Nam thì khán giả không biết cách gõ trống, chính vì thế mà cái người gõ trống chính lại là thành viên trong ban nhạc luôn. Chúng tôi sẽ có một cái người gõ trống mà sẽ luôn luôn đi biểu diễn cùng chúng tôi. In an older time, a lot of intellectuals they learn all the rules, where and when they can play the drum. But nowadays the audience, they don't know that, so the drum will be played by a member of the group. Tiếp theo là bộ phách. Bộ gõ này được gọi là phách là do người ca nương sử dụng khi hát ạ. This wooden block is played by the singer when she sings. Nó có thể được làm bằng gỗ hoặc làm bằng tre. It can be made from wood or bamboo. Nó sẽ gồm có 2 chiếc dùi như thế này ạ. Cấu tạo của nó, một chiếc dùi tròn thì tôi sẽ cầm ở bên tay trái, và một chiếc dùi được xẻ làm đôi này thì tôi sẽ cầm ở bên tay phải. So the round beater. Yeah, beater. Thank you. Will be always on the left,
and another round will be separate into two, will be always on the right. Cấu tạo thế để nó sẽ tạo ra những cái âm sắc khác nhau. Then it can make a very different sound. Tôi sẽ thử ạ. Tiếng này nó sẽ có cái tiếng đập chát chát vào nữa. Không bao giờ được xòe ra đúng không? Mình sẽ người cố gắng là sẽ không Always phải bị have xòe to be để nó đẹp. separate, not in together at the same time, not separate. Yeah. Và cái tiếng phách. Người con cực. Và tiếng phách thì được ví như là cái giọng hát thứ hai của người đào nương, bởi vì là nó vô cùng quan trọng, nó sẽ là những cái hiệu lệnh ban ra để cho trống cùng với kép đàn sẽ có những lúc hòa vào với nhau, trống đàn và phách. So the wooden block is considered as the second voice, and sometimes it also gives the command to the instrumentalist or even to the singer itself how to continue. Yeah, the the next conductor. Partly. It's conductor. Yeah. Ở trong hát Ả Đào thì sẽ có những cái đoạn là ngâm ngợi, sau đó thì phách chỉ vào một chút để tô điểm, giống như cái phần đầu tiên tôi biểu diễn. So đấy là phần đầu đúng không? Tức là nó có nhiều kiểu, khi hát phách kèm với giọng hát có kiểu thì sẽ là có nhịp, có một chút nhịp, có cái thì sẽ gõ để điểm xiết trong giọng hát, và có những lúc mà ngâm một đoạn xong mới bắt đầu có phách. There are different parts. Praise. There are different parts in each song, so it can be praise or kind of chanting, and other parts they play only the wooden block, or another part they can combine the singing with the wooden block. Kiểu thứ nhất tôi sẽ thử cho các bạn đấy. Kiểu thứ nhất thì giống như cái video đầu tiên. The first form, it was the one she present at the beginning. Kiểu thứ hai thì sẽ là có nhịp kèm nhau. The second form is with the rhythm from the wooden block. Nghiêng non mây trông đình, ta qua đình nghiêng non ấy, mây trông đình, ô rằng đình bao nhiêu ngói ấy, mây thương mình bấy nhiêu, ta dù hời. Sẽ có nhịp như thế. So it can keep the rhythm like that, compared to the first form that is quite free. Hoặc là sẽ có cái đoạn mà nó sẽ kèm với phách như này ạ, gọi là hát võ. Or it can be like this. Cũng thể khi giọng hát thì ở trong hát Ả Đào thì nó sẽ có một cái kỹ thuật đặc biệt, đó là người hát sẽ bắt buộc phải nhả chữ, sau đó thì sẽ phải ngậm miệng và nuốt cái chữ vào trong luôn, chứ không được hát cho chữ ra ngoài. The technique of singing, this kind of singing, that they after they speak the word, then they have to Close the mouth. close the mouth Right after to the singing. to keep the sound Inside the throat. inside the throat and with the vibration. Và sẽ phải bắt buộc là sẽ phải phát âm cho nó thật tròn chữ để đúng cái ý nghĩa của lời. Bởi vì là như hôm qua cũng nói chuyện là tiếng Việt nó có rất là nhiều thanh dấu ấy, thì bắt buộc sẽ phải nhả chữ thật tròn, sau đó thì mới ngân nga gì trong họng sau. So
the first thing they have to do is to speak or to pronounce the word very clearly, and then the second step will be how to do the vibrations or the ornament. Because according to the Vietnamese language, we have 6 tones. So when the different tones come, then the singer have to be sure that that word to be understood very clearly first. Tôi sẽ chuyển sang cái đoạn này một chút, sau đó quay lại cái phần về phách này ạ. So we will jump to another part, and then we will come back. Đây là hệ thống bài bản của hát Ả Đào. Thì trước kia nó có khoảng hơn 100 làn điệu, nhưng mà hiện nay thì chỉ còn khoảng hơn 30 làn điệu. With the repertoire system, in older time we had more than 100 repertoire, but nowadays we have just more than 30. Có những làn điệu thì nó sẽ chỉ có một lời thơ thôi, nhưng có những làn điệu thì nó có rất nhiều lời thơ. Bài như là một bài ấy. There are some songs that they use only one poem, but also it can also be a combination of different poems. Đây là một cái bản bằng chữ nôm. Chữ nôm là sự sáng tạo của người Việt từ chữ Hán du nhập ở Trung Quốc về. Trước khi có chữ quốc ngữ thì người Việt Nam chúng tôi sử dụng cái kiểu chữ nôm này. Here's Nôm language, which was developed from Han language from China, and this is like the root from Han language, and then we developed this language, which we used it before the alphabet that we use nowadays. Và hệ thống bài bản, tức là cái cách truyền dạy của nghệ thuật hát Ả Đào thì là theo hình thức truyền khẩu, tức là người dạy sẽ dạy hát trực tiếp cho người học, chứ không ghi ra giáo trình giáo án. Và đây là những cái bài bản mà ghi chép lại những cái lời thơ để hát theo các cái làn điệu Ả Đào. So the teaching method is the oral method, and they just teach directly, and the student have to learn and to practice immediately, and the teacher will adjust it, have to improve. And this document is the notebook that they write. They wrote down all the poems that they use in singing. Khi mà thời điểm chúng tôi đi học các cụ nghệ nhân là khoảng 15 năm trước đây thì lúc đó các cụ khá là cao tuổi rồi. Và theo cái truyền thống thì các cụ không có giáo trình giáo án, mà cụ sẽ hát và chúng tôi sẽ bắt chước lại theo. Còn sau đó thì tôi đã phải tự soạn lại một cái giáo trình giáo án riêng để bản thân mình ghi nhớ, cũng như là để có thể truyền lại cho thế hệ sau. So they in 15 years ago, when she started to learn with a master, the master are very old. They were very old because now they passed away, and due to the traditional method, they don't have a system for book system, so they just teach according to their experience and knowledge. And Linh has to write out everything and try to take note of each part according to the master, what master said. Để ghi nhớ và truyền dạy cho đời sau. To remember for herself and in order to teach for the next generation. Cái cây đàn đáy sử dụng ở trong nghệ thuật hát Ả Đào thì cũng không, trước kia họ cũng không sử dụng nốt do re mi, mà sẽ đọc theo chữ tượng thanh, âm thanh phát ra. Nó sẽ là ví dụ tùng, tang, tánh. Thì tùng là dây thứ nhất, tánh là dây thứ hai và tang là dây số 3. Đấy, thì khi bấm vào dây nào thì sẽ hát theo dây đó để người học sẽ biết là đang bấm ở vị trí nào. According to the instrument đàn đáy in this East art form, in the older times they don't use the notes like do, re, mi, but they use the sound of The music. The word for the word for each string. So whenever they play, for example, the Tùng, first tang, tùng, it means the first string,
and tang is the second string. Teng is the third. Còn danh không giới thiệu. Cái đấy thì tại vì là đang nói về, thì đây là một cái bảng mà tôi ghi lại về ký âm về đàn. Ở dưới là các ký hiệu về phách, và chữ quốc ngữ thì là tiếng chữ đàn. So with this word is the note for the string 1, string 2 or 3, and with this letter is the sign, the point for Wuttenblock. Những cái chữ gạch chân thì có nghĩa là sẽ đập nhịp vào đúng cái chữ đó, và gạch chéo thì có nghĩa là nhịp ra ngoài. With the words with underline, it means she will play together with that, together. with that word, and with this sign it will be played after the word. Ví dụ kiểu cái dòng đầu tiên ạ, dòng đầu tiên này tôi đọc. For example, the first line, Nó sẽ là tùng tang tanh tùng tanh danh danh danh. Đấy, nó sẽ là như thế ạ. Còn bên phía này thì là tôi ghi ký hiệu để về phách. Phách thì sorry. on the left is the symbol for Ký hiệu về phách. for the Wuttenblock. Chữ tr có nghĩa là tà rục. Thì tà rục thì tôi sẽ đánh 2 tiếng ở bên tay phải và 1 tiếng bên tay trái, thì sẽ là tr, tà rục. Thì bất kể khi nào xuất hiện cái chữ này thì sẽ đánh là right left, tà rục. F nghĩa là phách thì tôi sẽ đánh 1 tiếng ở bên tay phải. F will be for the right hand, just one time. C thì tôi sẽ đánh cả 2 tay cùng một lúc. Chát. With C, she plays two hands. Phách nó chỉ có 3 ký hiệu này thôi ạ. Tà rục, phách, chát. For the Wuttenblock, they have only 3 symbols. It means left or hand or both. Thì ví dụ như cái dòng này là một cái khổ phách đi kèm với hát ạ. This line is for one measure of the một khổ, tức là 4 ô hay là một ô. Một khổ là một cái môn đường, một cái đoạn đấy. Một cái đoạn gì đấy, một đoạn phách. Cái là sentence. Yeah, it's like one sentence for the Wuttenblock. So this one here. Những cái tên này nó sẽ có tên, và khi có những cái khổ này được viết ra thì sẽ có trống và đàn sẽ đi cùng với nhau đấy. So according to this symbol for one phrase, then the instrumentalist will join with the instrument. With a drum. With a drum too. Tôi sẽ đọc những cái này là sẽ là gạch nhịp vào, và đúng chữ này và cái này là sẽ nhịp ra ngoài đây. So with the underline, she plays with the word, and here she plays after the word, in between the word. Thì tôi sẽ đọc thử ạ, cho mọi người trước khi đánh. She will read for you first, and then she play. Tà rục, phách, phách, tà rục, phách, phách, chát, phách, phách. Tôi sẽ đánh và vừa đánh vừa hát ạ. Tà rục, phách, phách, tà rục, phách, phách, chát, phách, phách. Thì cái tiếng chát nếu như ở trong nghệ thuật Ả Đào nó sẽ là cái tiếng trống cuối cùng, và cái tiếng mà tụ nhất của tất cả mọi thứ cùng rơi với nhau. Đàn, phách và trống thì cái tiếng chát này sẽ là cái điểm đi cùng nhau. So this point will be the point together with all of the artists, for the Wuttenblock, for drums, and for the instrumental list. To close everything, like to tie at the end of the phrase. Thì cái khổ đấy chính là cái khổ số 2 này đấy ạ. Is the second phase here. Ở trong hệ thuật hát Ả Đào thì có trong khi chơi phách thì nó sẽ có một cái đoạn là chỉ có phách và đàn và trống. Thì cái thời điểm đó thì người gõ phách đó họ sẽ phải nghe theo đàn, họ đàn dài thì sẽ phải gõ phách dài, họ đàn ngắn thì phải gõ phách ngắn. Và lúc đó tiết tấu của phách thì sẽ là tự do theo cảm xúc của người gõ phách. Họ tự biến tấu tất cả các kiểu phách ở trong đó. In the middle of each song there will be there's a part where In some part it's not in the middle. Tức là có rất nhiều cái đoạn này. So there are various parts
in each song the singer doesn't sing, but she only play wooden block with drums and with đàn đáy, and in those parts the wooden block have to follow the instrument, and the singer has to develop and use all kind of rhythm in a way to support the instrument. Thì cái kiểu đấy là cái khổ xiết này ạ. Lúc đầu tôi mới dạy khổ cơ bản It's the last one. Thì tôi sẽ viết cho người học là 5 cái lần như thế để là nó là một cái khung cố định. Nhưng khi đã gõ được thì về sau thì họ sẽ tự feel cái tiết tấu của họ trong khoảng thời gian cũng cố định. So for the beginner, they will start with this for 5 times, but later when they used to this format, then they can be free to develop it, short or long or complicated or simple, according also to the instrumentalist. Tôi sẽ ví dụ đây là taro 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 phách, taro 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 phách 5 lần 5 time, and phách chat phách là kết thúc cái việc đó thì tôi sẽ gõ thử. Taro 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 phách, taro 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 phách, taro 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 phách, taro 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 phách, 5 time, phách chat phách. Đấy là dành cho người mới học thì tôi sẽ dạy như thế. So for the beginner will be like that, 5 times of that phrase and then this. Và khi mà người học đã có gân tay là họ có thể phân tâm được hoặc là có cảm giác thì họ sẽ thoải mái thích nhớ lúc nào tự do, và trong khoảng thời gian bao lâu đấy là giữa nghe đàn và phách tự kết hợp với nhau. So when the player the singer play well, she has a good feeling with this phrase, then she can be free to develop the phrase either long or short or complicated, and have to also interact with the instrumentalist. But will she keep this 5-time thing or No, not? she's free. She's completely free. Free to interact with the instrumentalist. Lúc này thì sẽ phải nghe cái người đàn, bởi vì người đàn đang là có tùy giai điệu, cho nên người đàn ngắn thì sẽ đánh phách ngắn, và người đàn câu dài thì sẽ đánh phách dài. So then the wooden block player, we have to follow the instrumentalist because the instrument itself have a melody. So it will depend on the instrumentalist. If he played a long phrase or short phrase, then the wooden block has to follow to support. But this part is always the sign for finishing or not? Kết thúc là nó là phần kết thúc, đúng không? Đúng rồi, tức trước sẽ kết thúc ở đây và đây là kết thúc để finish ở đây. So you decide when to finish this long part. Là người hát sẽ là người quyết định lúc nào đánh cái này hay là người theo đàn sẽ dừng ở đây và mình sẽ đi nốt cái khổ này để kết thúc cái việc đó. So the instrumentalist, they will stop here. And then the wooden block we play this one to really make the end. Để cả ba sẽ cùng kết thúc ở đây. Then 3 of them will end together. Toàn bộ cái phần từ đây sẽ là cái khổ mà tôi vừa nói với quý vị đấy ạ. So from here to here. Không, phần đỏ, phần chữ đỏ. The red part was the part that she just explained. No, only là cái phần số 2 mà tôi vừa đọc. This part, she just present this one. Đây là the red line. Taro phách, taro phách, chat phách. Nhưng cũng sẽ có cái kiểu, tức là khi gõ phách thì một thời gian người mới đầu thì sẽ gõ khác, và người đã hát lâu thì họ sẽ có thể biến tấu kiểu phách vẫn là 6 nhịp trước khi vào chữ chat này, họ có thể biến thành một kiểu phách khác, thì tôi sẽ gõ 2 kiểu để quý vị xem. So for the beginner, they will do very simple like this, and after a while they can develop it to be more complicated like this. And now she will present sao để cùng cái điểm chat này sẽ giống nhau. But this point we always have to be the same. Kiểu thứ nhất ạ là now's the first. The taro phách, taro phách, chat phách. Còn kiểu số 2 tôi sẽ đọc trước. Phách rục phách, taro phách rục phách, chat phách. This one is the black one. Okay, sorry. Phách rục phách,
thì tôi có thể sẽ có lúc tôi sẽ hát, tôi đánh kiểu này, và có lúc thì tôi sẽ đánh kiểu này, hoặc sau này tôi sẽ nghĩ là một cái kiểu khác, thì đều được, nhưng miễn là ở trong ô nhịp đó và tiếng chát nó sẽ cùng vào rơi một cái thời điểm đúng. It's possible to either play the red or the black, or can also be developed to another version. Tôi sẽ hát cùng với kèm phách cùng với hát để quý vị sẽ thấy hai kiểu phách khác nhau ạ. Now will be a version with singing, and then you will see the difference when the combination with the simple or the complicated wooden flow. Hồng hồng tuyết tuyết kiểu thứ nhất. It's the simple, the first. Hồng hồng tuyết tuyết đấy là kiểu thứ hai ạ. Second. Và có thể sẽ có rất là nhiều kiểu biến phách khác nhau, hoặc là tôi có thể Can also be developed in many different. hoặc tôi có thể sắp xếp cái đoạn phách này lên phía trước hoặc phía sau chữ hát. This phrase can be moved to another part. Bởi vì có những cái bài hát thì nó sẽ không phải có 4 chữ này mà nó sẽ nhiều chữ hơn, do đó mà tôi sẽ sắp xếp cái phần phách vào nó sẽ khác. How and where to move this phrase, it depends on the lyric, on the words, because there are some songs with more words. This not only 4 words like that. Then they have to see which word they will play, where they can move this. Tôi sẽ hát một cái câu mà nó dài hơn, nó kèm phách. Now will be a longer phrase. Hồi thụ khả lân ca vũ địa. Chữ nó nhiều hơn, buộc tôi có thể dồn chữ, nhưng mà phách thời điểm nó không quan trọng là phải vào đâu, nhưng mà miễn là có cái khổ phách đó trong cái câu thơ. So with many more words like that, it's not the first part is not very important, but the second part it always have to be the one that it finished that phrase. Tức là không cố định là phải bắt đầu cái phần khổ phách của tôi vào chữ thứ nhất, mà tôi có thể vào chữ thứ hai, hoặc tôi có thể trước khi bắt đầu câu hát tôi cũng vào phách. So the wooden block doesn't have to start first, but it can be like in middle of those words. It can start from the second word. Tiếp theo là tôi muốn nói một chút về các danh ca, danh cầm và một chút về cái lịch sử, vì sao mà hiện nay ít người Việt biết về bộ môn nghệ thuật này. So now I'm talking about the master singers and players, and shortly about the reason why today these art forms are not popular to be known by a lot of people. Đây là hình ảnh của những người đào nương kép đàn rất là nổi tiếng, tài danh của thế kỷ 20 mà chúng tôi lưu lại được hình ảnh. Có rất nhiều những nghệ sĩ nổi tiếng, nhưng mà chỉ có những người này mà họ nổi tiếng và chúng tôi lưu lại được hình ảnh. These are the very well-known artists in the 20th century. There are many more. However, these are the only ones that they can have an image. Trong số tất cả các đám nương kép đàn thì chỉ duy nhất nghệ sĩ Phó Thị Kim Đức là hiện nay còn sống. Bà cô là nghệ sĩ ưu tú. Bà sinh năm 1930, tức là hiện nay là 93 tuổi ạ. So among all of them, there's only this woman are still alive. Yes. And still alive. And then until now she's 93 years old. Và vẫn còn khỏe mạnh và vẫn tham dự được các cái buổi trình diễn của học trò tại Hà Nội. She's still very healthy, and she still performs sometimes in Hanoi. Nghệ nhân Ả Đào, bộ môn nghệ thuật hát Ả Đào thì đã từng, theo lịch sử tôi đã chia sẻ với quý vị, đã từng rất là hưng thịnh ở trong quá khứ. Tuy nhiên vào những năm khoảng thế kỷ thứ 40, những năm 40 của thế kỷ 20 thì nó là được coi là cái thời kỳ đen tối nhất của loại hình nghệ thuật này.
In our time, this art form was developed very strongly. However, in the 1940s, in the 20th centuries, it was considered as the worst periods of this art form. Black time. The black time. Black time. Lúc đó thì cái loại hình nghệ thuật này bị cấm hoạt động công khai, tất cả các nhà hát của loại hình này thì đều bị đóng cửa. Các nghệ nhân của bộ môn này có thể sẽ phải bỏ nghề hoặc là chuyển sang nghề khác để mưu sinh. All the private school or the venue for performance were closed. This art form were banned to be performed in public, and even the artists, they were about to change to another job, because they couldn't perform. Tuy nhiên vẫn có một số cái bộ phận nghệ nhân họ sẽ vẫn hoạt động âm thầm nhưng không biểu diễn công khai, họ có thể tự sinh hoạt tại nhà riêng với nhau để đàn hát. However, there were some artists they still perform can be with friends, but more like in the private house, but not in public. Đây là một cái hình ảnh, một cái buổi hoạt động tức là sinh hoạt nghệ thuật riêng tư của họ chứ không phải biểu diễn công khai. Đây là nhạc sĩ Văn Cao, tức là những nhà thơ và nhạc sĩ rất là nổi tiếng của Việt Nam đây cùng với lại các con kép đàn. So here the how to say like đây là biểu diễn riêng tư tại nhà riêng của các cái nhạc sĩ. Private performance, not for audience, not for public. So they just play together. With a composer and some other poets. Famous in Vietnam. They're very well known in Vietnam. Hai nghệ sĩ này thì đây là bà Quách Thị Hồ mà video vừa rồi mọi người vừa nghe, đây là ảnh thời trẻ của bà. So the woman on the left is the master that you just listened to. Khi mà năm 1976, khi mà tức là khoảng cái thời gian Ả Đào bị cấm hoạt động thì riêng nghệ nhân Quách Thị Hồ, vì sao bà nổi tiếng, bởi vì ngoài cái giọng hát đặc biệt thì bà còn là người có tình yêu mãnh liệt với nghề. Những người khác không dám nhận mình là Ả Đào bởi vì sợ nhà nước phạt, sợ bị cấm đoán, thì bà vẫn tự hào nhận tôi là Đào Minh chân chính. Khi mà Ả Đào bị cấm. So during the period of time Ả Đào was banned. Nhiều người không dám nhận mình bởi vì sợ bị nhà nước hoặc là mọi người bị phạt. A lot of artists in Ả Đào they didn't dare to say that I'm a singer or I'm an instrumentalist in Ả Đào because they were afraid of being punished by the government. But only this singer, she were always proud and say that I'm Ả Đào singer. Khoảng năm 1976 khi mà đất nước Việt Nam vừa hoàn toàn thống nhất đất nước thì có một giáo sư tên là Trần Văn Khê, ông là người Việt nhưng mà sinh sống hoạt động nghệ thuật tại Pháp, trở về Việt Nam nghiên cứu âm nhạc truyền thống Việt Nam và đã đến thu âm hai nghệ nhân này. So in 1976 when the North and the South of Vietnam united, then there was a professor, Trần Văn Khê. He's a researcher, Vietnamese researcher, but he lived in France. And then he returned to the country to make a research about Ả Đào. Nghiên cứu về âm nhạc truyền thống Việt Nam và đến thu âm hai bài này. Research on Vietnamese traditional Vietnamese music and to record this master. Và ông mang cái băng thu âm này ra dự các cái cuộc liên hoan tại nước ngoài, và những cái băng này thì ở mỗi kỳ liên hoan quốc tế thì đều đạt những cái giải thưởng rất là cao. So he brought the recording of this master abroad and to participate in a lot of festival and always it received a high prize. Và khi mà nghệ thuật hát Ả Đào được thế giới công nhận và họ thấy hay thì bắt đầu nhà nước Việt Nam mới quay trở lại, giống như là thế giới thấy hay như thế thì chúng tôi bắt đầu muốn khôi phục lại, và từ đó thì cái nghệ thuật này được biết đến như là một cái bộ môn rất là quý báu của Việt Nam cũng như của nhân loại. Due to
prize that this recording received, and it was acknowledged in international festival. Then the government in Vietnam, they start to think twice about this art form, and they want to preserve it. And why was it banned? Vì sao mà nó bị cấm? Khoảng những năm 1940-45 là khi đó Việt Nam chia các đất nước làm hai, một miền Nam và miền Bắc. Thì miền Bắc đã thống nhất và miền Nam thì chưa. Khi đó thì cái bộ môn này là giống như là một cái hưởng thụ về tinh thần dành cho giới quý tộc. Thì lúc đó miền Bắc đang muốn là sử dụng những cái bài hát mang tính anh hùng ca để khích lệ tinh thần chiến đấu, không muốn là ủy mị về cái việc là tình yêu hay là nhớ nhung, là tức là nó có rất là nhiều lý do. Thì em sẽ kể từng lý do không thể quên mất. Okay. Khoảng những năm 45. It's about 1940s or 45. At the time, Vietnam was separated into two parts, the South and the North. And at the time, the North were already independent, but not yet the South. And in the North, the government wants only the songs to encourage the soldier to continue to fight for the South. So they didn't want to have the song like melancholic or about love or other theme. And và lý do thứ hai đúng không? And the second lý do thứ hai thì là khoảng cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 khi mà thực dân đô hộ ở Việt Nam mình thì có những cái ảnh hưởng phương Tây vào chế độ xã hội Việt Nam. Thì lúc đấy nó có những cái mặt tích cực là nở rộ, mọi người ra từ làng quê bắt đầu ra thành thị để mở nhà hát. Chị giải thích đến đấy đi xong em sẽ lại dịch. Lúc đấy là thời điểm bao nhiêu? Cuối thế kỷ 19 đầu 20 khi mà Pháp đến thực dân đến đô hộ Việt Nam. So at the end of the 19th century, cuối thế kỷ 19. At the end of 19th century and beginning of the 20th century, when the colonized countries came to Vietnam, and there were a lot of people from countryside. They moved to big cities and they opened the private theaters there. Thì có rất là nhiều cái sự biến đổi trong đời sống, bắt đầu ảnh hưởng đến đời sống phương Tây. Changed a lot, and there was a lot of impact from Western life at that time. Mở rất là lúc đó thì Ả Đào bắt đầu từ các cái đình làng bắt đầu mới chuyển ra khu vực ở đô thị lớn, mở nhà hát. Then Ả Đào moved from the communal places to urban, to those private theaters. Và có rất nhiều cái bộ phận mà họ đến nghe lúc đầu có thể là họ không hiểu lời ca ý hát, và tức là lúc đó nó đến buổi biểu diễn nó không còn mang tính nghệ thuật nữa mà họ bắt đầu tìm những cái thú vui tiêu khiển khác. Họ có thể đến uống rượu này, rồi là những cái mà giải trí khác chứ không phải là đơn thuần đến thưởng thức nghệ thuật nữa. Then after a while, people come to the theaters not only to enjoy music, but they also want some other entertainment or to drink alcohol. Và cái nhu cầu rất là nhiều, thành ra là sẽ có rất là nhiều người không phải là đào hát, bởi vì đào hát thì sẽ phải học rất là lâu mới thành nghề được. Thì có một cái bộ phận họ sẽ chỉ đến phục vụ rượu thôi, có thể ngâm ngợi 1-2 câu nhưng không hề là hát ca trù. Chính vì thế mà có những cái sự hiểu lầm giữa cái người đào rượu và người đào hát. Họ đánh đồng rằng tất cả những cô đào hát thì sẽ đều giống những cô đào rượu là phục vụ cho khách, nhưng thực ra thì nó là hai bộ phận khác nhau. Một những người không biết hát thì họ chỉ đến rót rượu thôi, và người đào hát có thể vẫn hát nhưng mà là khác nhau, phục vụ không phục vụ rượu. So at that time there was very high needs from people for the entertainment, and they were, due to the high needs, then a lot of private theaters they provide alcohol and some other form of entertainment, and a lot of people they are not originally Ả Đào singer, but then they could sing a bit, but not in a good quality, and then the main job is to serve the clients, and then it caused a big misunderstanding about this art form,
because they think that Ả Đào is just to serve the client for entertainment. Chính vì thế mà họ sau đó thì bọn nhà nước Việt Nam đánh đồng tất cả những cái đấy, có nghĩa là cứ đào hát và những cái này là cuộc ăn chơi nhậu nhẹt, nên họ mới cấm. Còn một lý do nữa này, em bổ sung đi. Hai lý do. Một nhất là Chị cũng có một lý do nữa. They want to add some reasons. Thứ nhất là bởi vì kể cả những cái Ả Đào ở cái kia mà chị nói chính chuyên ấy, thì họ vẫn cấm, bởi vì lúc đấy thì nó chỉ phục vụ cho cái tiếng nói cả một tập thể thôi, nói về chủ nghĩa. Chị nói về, rồi, chị nói vậy cái thì đấy không là phải em thấy đấy, một là cái đấy, thứ hai là bởi vì là lúc đấy nhà nước của mình ấy, nó là Đảng Việt Nam, thế nên là họ sẽ cấm tất cả những cái gì nó thuộc về, một là xóa bỏ chế độ cũ, thì đang đến hai lý do trước. Đấy, hai là họ sẽ cho rằng là cái đấy là những thứ mà kiểu xa xỉ và phục vụ cho giới quý tộc ấy, những cái người nhiều tiền chỉ cần hai cái đấy là okay. Một lý do nữa. Không được, cô Minh cứ nói đi. Lý do nữa thế này, tại vì trong cái môi trường hát xướng đấy thì thực dân Pháp, tức là những quan chức của bên Pháp họ đến rất nhiều để họ thưởng thức, thì hầu hết các Ả Đào thời bấy giờ là gián điệp của cộng sản. Thế thì một lý do nữa là thực dân Pháp muốn tiêu hủy cái bộ môn nghệ thuật này để diệt cái đầu mối của cộng sản. Đấy cũng là một lý do rất là quan trọng. Tức là họ sẽ tham gia vào theo chính trị. Họ giúp đỡ cho Việt Minh. Mà thực dân Pháp cũng là một cái nguyên nhân chính để phá. Đang bảo là có rất là nhiều lý do. Thì đấy là những lý do chính lớn đấy. So another also important reason why Ả Đào was banned, because there was a lot of French went to the performance, and at that time there were also a lot of Vietnamese spied for Communist Party in that theater as Ả Đào artist. So that's one of very important reason why they want to ban it. Không những Việt From Nam French Việt Nam muốn xóa bỏ, mà kể cả người Pháp cũng muốn xóa bỏ, để thành ra là những cái nghệ nhân đào hát người ta mới phải lẩn trốn từ cái thời điểm đấy. Sau này cũng bắt đầu với bị chế độ của mình vùi dập nữa, chứ không phải là bị chế độ mình vùi dập từ lúc đấy, tức là từ ban đầu nó dần từng thời đoạn, từng thời gian, trong một khoảng thời gian mà đều bị cấm do thì nó sẽ bị thì cái nghệ thuật này mới gần như là bị biến mất. So many reasons. So due to that different period of time with different force from French government and Vietnamese government. So that's why for a very long time this art form was almost disappear. And also the artists they hid themselves to have a safe life. Một lý do nữa mà lúc nãy em Hằng vừa nói, đấy là xóa bỏ, tức là sau 45 thì chế độ mới của Việt Nam xã hội Đảng Cộng sản muốn xóa bỏ toàn bộ những cái tàn dư của xã hội của chế độ cũ. Cái đấy là cái lý do quan trọng nhất. And another reason also the most important reason. Yeah, một trong những lý do là đừng nói là quan trọng nhất. Không đúng quan trọng nhất đấy, không. Có nhiều lý do nó cùng thời. Đây là một trong những lý do quan trọng nhất mà em. One of the most important reason is also after 1945, the Communist Party take over the power, so they want to remove all the traces from the previous system. Confucianism. Okay. Thanks for the answer. Tức là có rất là nhiều lý do như thế khiến cho nghệ thuật hát Ả Đào bị ngắt quãng trong một khoảng thời gian. Chính vì thế mà những cái thế hệ của chúng tôi là không được nghe, và những người nghệ nhân thì họ không được trình diễn. Chính vì thế là đối với thanh niên Việt Nam bây giờ họ rất xa lạ với cái bộ môn này, vì trước đây họ chưa bao giờ nghe thử. Due to those reasons, so this Ả Đào was almost disappeared for quite a while, and also the younger generations, we almost didn't know much about this art form.
and because the artists, they also tried to hide themselves for their safety, so they even refuse that they are artists, and certainly also to refuse to teach. Đây là hình ảnh hai người thầy của tôi ạ. Đây là thầy đàn và đây là thầy hát. These are the two masters of Linh. Ông ấy thì là dạy đàn, nhưng mà khi mà tôi học hát của cụ bà thì tôi cũng đến để cụ đàn cho tôi, để tôi sẽ kiểu hòa đàn của cụ để biết là mình còn những cái lỗi gì. So he's an instrumental master, but when when I came to learn singing with this woman, this master, he also tried to teach Linh to hòa đàn cùng hát để cụ đàn cho mình. Yes, so he also played for Linh to sing together, to have a good feeling between music and singing. Và cái thời điểm đầu mà khi mà tôi tìm đến với các cụ thì rất là khó khăn để học, bởi vì là các cụ vẫn đang chưa muốn nhận học trò, chưa cởi lòng để có thể truyền dạy cái bộ môn này. At the beginning, when I came to them to ask for study, they refused because they still closed themselves to people outside and to government. Và phải mất rất là nhiều năm, kiểu cứ đi về chơi cụ, nghe cụ hát, và sau đó thì cụ mới thấy thực sự là mình muốn học và có khả năng thì cụ mới bắt đầu truyền dạy cho. It took years to go back and forth just to get to know each other and to build the trust. And then after that, the master, they saw that I had a big passion for this art, and then they start to teach. So there are female and male masters about this Ả Đào singing, right? Yes. Yeah. And can a male teach a female student or vice versa? Thì là có nghệ nhân nam và nghệ nhân nữ, thì có bao giờ được phép là nghệ nhân nam dạy học trò nữ không, hoặc là ngược lại không? Thường ở trong nghệ thuật hát Ả Đào trước kia thì người nam là chỉ chuyên đàn, và người hát thì người phụ nữ thì chỉ chuyên hát. Chính vì thế mà người nam có thể là biết các làn điệu nhưng mà sẽ không hát được và không gõ phách được. Đấy, cho nên là nữ thì sẽ thường học nữ, và học đàn thì sẽ đến gặp người nam. In old time, men only played instruments and women only sing. So the instrumentalists will never sing. Okay, And- so only and- females sang. Yeah, only females sing and only men played instrument. So they didn't switch it. Therefore, the female student always learn with women. Yeah. And so on. Nhưng mà hiện nay tại Việt Nam thì vẫn có một vài phụ nữ học đàn, bởi vì khi mà bắt đầu quay trở lại khôi phục thì nếu như cứ chờ người nam học thì sẽ không có người đàn cho mình, cho nên họ có thể tự đi học đàn để có thể lưu truyền bộ môn này. But today there are also some female or some women, they also learn instruments, because in at the beginning of the process to preserve this art, there were not enough students. So if they wait until they get some men to learn instrument, then it's too long. So they accept to teach women. Forget it. Don't wait for the boys. Bây giờ mời mọi người sẽ nghe một chút hai nghệ nhân này đàn hát ạ. Now we can listen to both of these masters. Đàn ai đàn về một tiếng hương tranh chừng tỏi ngọc ô đàn nào nung chiều They played at the communal place. anh quá
bản thu đó thì năm 2005 ạ. It was recorded in 2005. Tôi nói một chút xíu về cái thực trạng hiện nay của chúng tôi, công việc của chúng tôi hiện nay tại Hà Nội. So I'm talking about our current status. Từ năm 2009 thì nghệ thuật hát Ả Đào được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Thì cũng từ đó chính phủ Việt Nam thực sự bắt đầu có những cái hành động quan tâm hơn tới cái bộ môn nghệ thuật này. Phi vật thể là cái gì nhỉ? UNESCO recognized by UNESCO chỉ nói thế thôi, được di sản văn hóa, heritage of the cultural heritage. In 2009, UNESCO acknowledged Ca Trù as a cultural heritage, và chính phủ Việt Nam bắt đầu thực sự có những cái hành động. And the government start to have actions to try to preserve it. Mở một số cái cuộc liên hoan ca trù. They also organize some Ca Trù festival. Có thể hỗ trợ kinh phí để mời các nghệ nhân, mở những cái lớp ngắn hạn để mời nghệ nhân truyền dạy. Then they have budget to invite masters for some classes. Một số cái tầng lớp tri thức của Việt Nam như nhà thơ trẻ họ cũng bắt đầu quay trở lại tìm hiểu cái loại hình nghệ thuật này và sáng tác những cái bài thơ hát nói, một cái làn điệu mà ra đời muộn để cho ca nương kép đàn hát. Some intellectuals in Vietnam today, for example, some poets, they start to write lyrics or poems for young people, young artists to sing. Yeah. Đây là hình ảnh mà chúng tôi biểu diễn tại đình làng cùng So hai người thầy. We perform at a communal place. Đây là một những cái hình ảnh mà chúng tôi biểu diễn tại tư gia, tức là tại nhà riêng. Here we performed at a private house. Đây cũng là một nhạc sĩ rất là nổi tiếng của Việt Nam ạ. It's very well-known composers in Vietnam. Mời chúng tôi đến. And on the researcher, Còn đây là một nhà nghiên cứu. He's a researcher. Yeah, music researcher is famous in Vietnam. Đây là hình ảnh tại một cái ngôi nhà cổ tại phố cổ Hà Nội, nó giống như một cái nhà di sản bây giờ. Thì sẽ có những cái hoạt động biểu diễn, thỉnh thoảng có những hoạt động biểu diễn tôn vinh thì chúng tôi cũng biểu diễn tại cái ngôi nhà di sản này giữa lòng phố cổ Hà Nội. This is an antique house in an old quarter in Hanoi. So it's also a heritage, and it's owned by the government. So they start to organize some activities there. So sometimes we perform here. Đây là hình ảnh của tôi và một kép đàn đã đến Đài Loan để biểu diễn, làm workshop cũng như truyền dạy cho những cái nghệ sĩ nhà hát kịch tại Đài Loan trong 2 tuần 12 vừa rồi. This photo is was about a workshop that I and an instrumentalist did in Taiwan in December last year. Cái dự án này thì có 3 nước là Việt Nam, Indonesia và Đài Loan. Họ cùng trao đổi 3 cái loại hình nghệ thuật mà có nguy cơ biến mất để giới thiệu đông đảo tới công chúng. This project is for 3 countries: is Vietnam, Indonesia, and Taiwan. That they exchange or they teach their, let's say, fragile art form that it's in a risk of disappearing. Tất cả là toàn bộ phần. Can you sing one song more? Yes. Or more. Uống nước đi. Nói hơn tiếng rồi đấy, uống đi. Tiếng rưỡi rồi đi ạ. Dạ. Nói tiếng rưỡi đấy khác, uống đi ngọt giọng. Tôi sẽ hát một cái làn điệu hát nói. Làn điệu này thì ra đời muộn ở trong nghệ thuật hát Ả Đào, nhưng mà bây giờ nó hồng